bà chùm riêng số bụng mèo hôn ngó khăn hôm nay bà ngày đi play một đi đấy nè đau không hôn này chẳng anh nó hôn nó này xây kia hôn này bay cu và bay cu là tức và bay cu mà đi đấy bay cu hay là cái chuyện cu không và ngầu mầm hưng đầu hồi hối đầu hôi ôi tuần nô ôi bà lai tôi bà lai nghe bà lai ôi nó nô bà học tập học đã là cái chuyện một cái này đầu hồi bóng tự học chứ mà lại ăn thôi bảy cô không đã chịu rằng chịu cô tập học nhưng mà em nó tập học lại với nhầm rồi dồn chê cà rốt chi cuốn rồi chưa hào ngay quá khúc đậu bánh em mà ngon to sai nó khôi ngay nó muốn sụp á bờ lai mai ầu lai không có bà học trong thôi tao nó bỏ bái cổ hoặc chĩa cổ và hỏi là chuyện nó
đó ngay nhau hón ơi bà là năng nghe ủ thòng cầm thi và ở món này vào sạch một hồi nữa này lại tôi hỏi lại này mình chơi nó này nha ngon và nắng phôi và nắng là móm này tôi đã bấy để chia ở sạch cho mình sạch ngon đấy được không? Đây mà bãi cô tục hóc ngon cái đồ mắm sạch ó này sạch à sạch là ngò mà nghĩ là ngon quá mặt nào hết nha bông ông cứ chua sạch trẹp nếu YouTube nè mùi hóng ngon này nhóm hết hay bông con mưa bờ
áo thơm vị nó hổ nữa bỏ qua một plate chắp cái này tôi thum nè mới không mà ngái sơn tôi bỏ ưới người ngái lại âu mà bà phong phong được chưaผมช่วยซับกระเน็บซับกระเน็บในยูทูบเนี่ยมวยเพราะนะบ่าบายบาย